phong tốt, điểm cho Mai Đình 1-0. Đây là trận tứ kết giữa Đông Lỗ gặp Mai Đình. Đánh bóng không qua lưới, điểm cho Mai Đình 2-0. Như vậy là bóng ngoài sân, điểm tiếp cho Mai Đình 3-0. Đánh bóng không qua lưới, điểm cho Đông Lỗ 1-3. Bóng ngoài sân, điểm tiếp cho Đông Lỗ 2-3. Không hiểu ý, điểm tiếp cho Đông Lỗ 3-3. Đánh bóng không qua lưới, đổi điểm cho Mai Đình 4-3. Vậy là Mai Đình sẽ bóng ngoài sân, đổi điểm cho Đông Lỗ 4-3. Mai Đình đánh bóng ngoài sân, điểm cho Đông Lỗ 5-4. Đập bóng tốt, điểm tiếp cho Đông Lỗ 6-4. Đánh bóng ngoài sân, điểm cho Đông Lỗ 7-4. Như vậy là Đông Lỗ đập bóng tốt, điểm cho Đông Lỗ 8-4. Đánh bóng không qua lưới, điểm cho Đông Lỗ 9-4. Đập bóng tốt, đổi điểm cho Châu Minh, điểm cho Mai Đình 5-9. Yeah!
qua lưới. Điểm tiếp cho trường mầm non Mai Đình. 8 6 9 đập bóng ngoài sân. Điểm tiếp cho trường mầm non Mai Đình. 7 9 tiếp cho trường mầm non Mai Đình. 8 9 ngoài sân. Điểm cho Đông Lỗ. 18 đánh bóng không qua lưới. Điểm cho Đông Lỗ. 11-8 bóng tốt. Điểm cho Đông Lỗ. 12-8 cho Đông Lỗ. 14-10 như vậy là Đông Lỗ đánh bóng không qua lưới. Đội điểm cho Mai Đình. 11-14 kỹ thuật. Điểm cho Đông Lỗ. 15
Mai Đình 12 15. Không qua lưới, điểm tiếp cho Đông Lỗ 24-14. Đông Lỗ đánh bóng ngoài sân, đổi điểm cho Mai Đình 15-24.
Mai Đình đánh bóng không qua lưới. Điểm cho Đông Lỗ 25-15. Đông Lỗ đặt bóng tốt, điểm cho Đông Lỗ 26-15. Đông Lỗ xếp bóng ngoài sân, đổi điểm cho Mai Đình 16-26. Như vậy là điểm tiếp cho Mai Đình 17-26. Đông Lỗ chắn bóng tốt, điểm cho Đông Lỗ 27-17. Mai Đình đánh bóng ngoài sân, điểm cho Đông Lỗ 28-17. Như vậy là Đông Lỗ đánh bóng lỗi kỹ thuật, đổi điểm cho Mai Đình 18-28. Đông Lỗ chắn bóng chạm lưới, điểm cho Mai Đình 19-28. Bóng tốt, điểm cho Đông Lỗ 29-29. Bóng tốt, điểm cho Đông Lỗ 30-19. Đông Lỗ đánh bóng ngoài sân, đổi điểm cho Mai Đình 20-30. Đông Lỗ đánh bóng ngoài sân, điểm tiếp cho Mai Đình 21-30. Mai Đình đập bóng tốt, điểm cho Mai Đình 22-30. Không qua lưới, điểm cho Mai Đình 23-30.
vậy là Đông Lỗ bỏ bóng ăn điểm trực tiếp. Điểm cho Đông Lỗ là 31-23. Phần thắng nghiêng về Đông Lỗ.